Có một điều khá thú vị trong đời sống hôn nhân và tình cảm mà nhiều người từng nghe, từng trải qua, nhưng lại ít khi nói ra một cách thẳng thắn. Đàn ông thường có xu hướng muốn gần gũi vào buổi sáng, ngay khi vừa thức dậy. Điều này đôi khi khiến nhiều người phụ nữ cảm thấy khó hiểu, thậm chí bất ngờ. Bởi lẽ, buổi sáng vốn là thời điểm con người vừa tỉnh giấc, cơ thể còn uể oải, tâm trí chưa hoàn toàn sẵn sàng cho một ngày mới. Vậy tại sao lại là lúc đó chứ không phải buổi tối, khi mọi thứ đã ổn định và thoải mái hơn? Thực tế, đằng sau thói quen tưởng chừng đơn giản này là sự kết hợp rất phức tạp giữa sinh học cơ thể, tâm lý bản năng, cảm xúc gắn kết và cả nhịp sống trong mối quan hệ vợ chồng. Trước hết, cần nhìn từ góc độ sinh học. Cơ thể đàn ông vận hành theo một cơ chế hormone tự nhiên, trong đó testosterone đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Đây là hormone quyết định đến năng lượng, sức khỏe, sự tự tin và đặc biệt là nhu cầu gần gũi. Vào buổi sáng, sau một giấc ngủ dài và sâu, nồng độ testosterone trong cơ thể nam giới thường đạt mức cao nhất trong ngày. Điều này không phải ngẫu nhiên mà là một phần của nhịp sinh học tự nhiên. Khi cơ thể được nghỉ ngơi đầy đủ, não bộ không còn căng thẳng, hormone được tái tạo và cân bằng, thì hệ thống sinh lý cũng hoạt động mạnh mẽ hơn. Chính vì vậy, nhiều đàn ông khi vừa tỉnh dậy thường cảm thấy cơ thể có một sự tự động kích hoạt nhẹ về nhu cầu gần gũi, không cần tác động từ bên ngoài, cũng không cần suy nghĩ quá nhiều. Đó là phản ứng sinh học hoàn toàn bình thường của cơ thể con người. Tuy nhiên, nếu chỉ nói đến hormone thì vẫn chưa thể giải thích hết vấn đề, bởi vì con người không chỉ là sinh học mà còn là tâm lý và cảm xúc. Một yếu tố quan trọng khác khiến buổi sáng trở thành thời điểm đặc biệt đối với nhiều đàn ông chính là trạng thái tinh thần sau giấc ngủ. Khi ngủ, não bộ được nghỉ ngơi, các áp lực công việc, trách nhiệm, lo toan trong cuộc sống tạm thời bị tắt đi. Khi vừa thức dậy, đặc biệt là trong những phút đầu tiên, con người thường chưa kịp bị cuốn vào dòng suy nghĩ của ngày mới. Đó là khoảng thời gian hiếm hoi mà tâm trí tương đối nhẹ nhàng, không bị chi phối bởi stress, không bị áp lực xã hội đè nặng. Trong trạng thái đó, cảm xúc bản năng trở nên rõ ràng hơn, chân thật hơn. Và sự gần gũi với người bạn đời trong khoảnh khắc này không chỉ đơn thuần là ham muốn thể xác, mà còn là một dạng cảm xúc tự nhiên, mang tính kết nối sâu sắc. Nhiều người đàn ông chia sẻ rằng, buổi sáng là lúc họ cảm thấy ít phải diễn vai nhất trong ngày. Trong công việc, họ phải mạnh mẽ, phải quyết đoán, phải kiểm soát cảm xúc. Trong xã hội, họ phải giữ hình ảnh, phải gồng lên để đáp ứng kỳ vọng. Nhưng buổi sáng, khi vừa mở mắt bên cạnh người mình yêu, những lớp vỏ đó dường như chưa kịp hình thành. Lúc đó, họ trở về với trạng thái đơn giản nhất của một con người, cần sự gần gũi, cần sự chạm vào, cần cảm giác thuộc về ai đó. Vì vậy, nhu cầu gần gũi vào buổi sáng đôi khi không phải xuất phát từ ham muốn thuần túy, mà là nhu cầu được kết nối cảm xúc một cách chân thật nhất. Một yếu tố khác không thể bỏ qua là trạng thái cơ thể sau giấc ngủ. Khi ngủ, cơ thể ở trạng thái thư giãn sâu, cơ bắp thả lỏng, nhịp tim ổn định, máu lưu thông đều. Khi thức dậy, quá trình chuyển đổi từ trạng thái nghỉ sang hoạt động khiến cơ thể trở nên nhạy cảm hơn với các kích thích nhẹ. Điều này khiến cảm giác tiếp xúc, ôm ấp, gần gũi trở nên rõ ràng hơn bình thường. Nói cách khác, cơ thể sau giấc ngủ giống như một hệ thống vừa được khởi động lại, và trong giai đoạn đầu của sự khởi động đó, mọi cảm giác đều trở nên tinh tế hơn, mạnh hơn và dễ kích hoạt hơn. Không chỉ vậy, buổi sáng còn mang một ý nghĩa tâm lý đặc biệt trong mối quan hệ vợ chồng. Đây là thời điểm cả hai người vừa thoát khỏi trạng thái ngủ, chưa bị cuốn vào công việc, chưa bị phân tán bởi điện thoại, tin nhắn hay những áp lực bên ngoài. Khi mở mắt ra và thấy người nằm bên cạnh, não bộ tự động kích hoạt cảm giác thân thuộc và an toàn. Đây là một cơ chế tâm lý rất nguyên thủy của con người, cảm giác an toàn gắn liền với sự hiện diện của người thân thiết nhất. Chính cảm giác an toàn này tạo ra một môi trường cảm xúc rất thuận lợi cho sự gần gũi. Nó không còn là sự chủ động tìm kiếm, mà là sự tự nhiên phát sinh từ kết nối. Trong đời sống hôn nhân, những khoảnh khắc như vậy đôi khi còn quan trọng hơn cả những cuộc nói chuyện dài. Bởi vì vào buổi sáng, khi mọi thứ còn đơn giản, sự gần gũi không bị che phủ bởi lời nói hay suy nghĩ phức tạp. Nó mang tính bản năng nhưng lại rất chân thật. Nhiều cặp đôi duy trì được sự gắn kết lâu dài chính là nhờ những khoảnh khắc nhỏ như vậy, khi hai người vẫn còn cảm thấy nhau là một phần rất tự nhiên của cuộc sống. Tuy nhiên, cũng cần hiểu rằng không phải người đàn ông nào cũng giống nhau. Có người thích buổi sáng, có người thích buổi tối, có người lại không có sự khác biệt rõ ràng về thời điểm. Điều này phụ thuộc vào nhiều yếu tố như thể trạng, thói quen sinh hoạt, mức độ stress, chất lượng giấc ngủ và cả tính cách cá nhân. Nhưng nhìn chung, xu hướng buổi sáng vẫn được ghi nhận khá phổ biến, chủ yếu vì sự kết hợp giữa hormone cao,
tâm lý nhẹ nhàng và cảm giác kết nối tự nhiên sau giấc ngủ. Một khía cạnh khác ít được nhắc đến nhưng lại rất quan trọng là yếu tố khởi đầu ngày mới. Đối với nhiều đàn ông, việc bắt đầu buổi sáng bằng sự gần gũi với người mình yêu mang lại một cảm giác tích cực rất mạnh. Nó giống như một cách nạp năng lượng tinh thần trước khi bước vào ngày dài. Khi một người cảm thấy được yêu thương, được chấp nhận ngay từ những phút đầu tiên của ngày mới, họ thường có tâm trạng tốt hơn, tự tin hơn và ít căng thẳng hơn trong công việc. Đây là lý do vì sao một số cặp đôi coi việc ôm nhau, gần gũi nhẹ nhàng vào buổi sáng như một thói quen tích cực, không chỉ về thể xác mà còn về tinh thần. Từ góc nhìn tâm lý học, con người có xu hướng tìm kiếm sự kết nối khi họ ở trạng thái thư giãn nhất. Buổi sáng sau khi ngủ dậy chính là một trong những thời điểm hiếm hoi mà hệ thần kinh chưa bị kích hoạt bởi áp lực. Khi đó, cảm xúc nguyên bản nhất sẽ dễ dàng bộc lộ. Đối với đàn ông, cảm xúc nguyên bản đó thường gắn liền với nhu cầu gần gũi và bảo vệ người mình yêu. Nó không chỉ là ham muốn, mà còn là bản năng gắn kết. Ngoài ra, thói quen ngủ chung cũng đóng vai trò quan trọng. Khi hai người ngủ cạnh nhau mỗi đêm, não bộ dần hình thành sự quen thuộc về sự hiện diện của đối phương. Đến sáng, khi vừa mở mắt thấy người bên cạnh, cảm giác thân quen được kích hoạt ngay lập tức. Đây là một dạng liên kết vô thức, nhưng lại có tác động rất mạnh đến cảm xúc. Chính vì vậy, buổi sáng thường là thời điểm mà sự gần gũi trở nên tự nhiên hơn so với những thời điểm khác trong ngày. Trong thực tế đời sống, không ít cặp vợ chồng chia sẻ rằng những buổi sáng yên bình bên nhau giúp họ cảm thấy mối quan hệ bền chặt hơn. Không cần lời nói, không cần kế hoạch, chỉ đơn giản là sự hiện diện của nhau cũng đủ tạo ra cảm giác an toàn và ấm áp. Và trong cảm giác đó, sự gần gũi đôi khi chỉ là một bước rất tự nhiên, không gượng ép, không tính toán. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất trong mọi mối quan hệ vẫn là sự thấu hiểu. Việc đàn ông thích gần gũi vào buổi sáng không nên được nhìn nhận như một áp lực hay nghĩa vụ, mà nên được hiểu như một biểu hiện tự nhiên của cơ thể và cảm xúc. Ngược lại, người đàn ông cũng cần hiểu rằng đối phương có thể có trạng thái khác nhau vào buổi sáng, có thể mệt mỏi, chưa sẵn sàng hoặc đơn giản là cần thêm thời gian để bắt đầu ngày mới. Sự cân bằng giữa hai bên mới là yếu tố giúp mối quan hệ bền vững. Bởi vì suy cho cùng, tình yêu không nằm ở thời điểm, mà nằm ở sự đồng điệu. Có những ngày buổi sáng là khoảnh khắc đẹp nhất để kết nối, nhưng cũng có những ngày sự gần gũi lại phù hợp hơn vào buổi tối. Điều quan trọng không phải là khi nào, mà là có hiểu nhau hay không. Nếu nhìn sâu hơn, có thể thấy rằng thói quen đàn ông thích gần gũi vào buổi sáng không phải là điều gì bí ẩn hay kỳ lạ. Nó chỉ đơn giản là sự giao thoa giữa sinh học cơ thể, trạng thái tâm lý sau giấc ngủ và nhu cầu kết nối cảm xúc trong mối quan hệ. Khi tất cả những yếu tố đó gặp nhau trong cùng một khoảnh khắc, buổi sáng trở thành thời điểm đặc biệt tự nhiên cho sự gần gũi. Và đôi khi, một cái ôm buổi sáng, một cái chạm nhẹ khi vừa thức dậy, không chỉ là chuyện của cơ thể, mà còn là lời nhắc rằng giữa cuộc sống bộn bề, vẫn có một người ở đó, vẫn có một nơi để trở về. Và ngày mới bắt đầu không chỉ bằng ánh sáng bên ngoài, mà còn bằng sự ấm áp từ bên trong.